dưới đây là những lời dạy tâm đắc của bồ tát quan âm hãy đắm mình trong tình thương và sự nhân ái một tình thương vô hạn chúng ta là ngọn đèn ánh sáng lan tỏa tình thương khắp mọi nơi hai khoan dung tâm lòng ta không đánh giá không phân biệt không gây thêm rào cản ba nhân ái sâu sắc tình yêu như mưa rào thấm ướt tâm hồn luôn bên cạnh người khác bốn giải thoát tâm trí thả lỏng suy nghĩ tìm sự thanh thản từ bên trong năm Hiểu biết sâu sắc, từng đong đóng tri thức sáng tỏ, thấu hiểu tâm hồn người khác. 6. Tự tôn từ tâm thức, tự trọng từ lòng yêu thương và tự tôn vô biên. 7. Hiền lành trong điều kiện khó khăn, giữ vững hiền lành giữa cuộc sống hỗn độn. 8. Từ bi cho hạnh phúc, sự từ bi đem đến hạnh phúc cho chúng ta và những người xung quanh. 9. Hạnh phúc từ trong tâm hồn, hạnh phúc bắt nguồn từ sự thấu hiểu và yêu thương. 10. Khám phá tâm linh vô biên, tìm thấy sự gắn kết với vũ trụ và tình thương bất tận hãy cùng nhau lan tỏa tình thương thấu hiểu và niềm tin chia sẻ video này để đem lại niềm an ủi và tâm linh cho bạn bè và người thân hãy cùng nhau thực hiện những lời dạy của bồ tát quan âm để đạt được hạnh phúc và bình an trong cuộc sống